Toyota Land Cruiser, độ gập tương điện và đèn nổ start top. Mình thao tác này, khi mình nhấn lóc cửa này, gương xếp vào, nhấn mở cửa, gương mở ra. Đèn nổ từ xa thì mình dùng 3 lần lóc, nhấn này 1 2 3. Nổ máy mình nhấn từ từ chậm rãi 3 lần lóc là sẽ nổ máy. Đây, muốn lên xe thì nổ máy xong cửa nó vẫn lóc lại. Muốn lên xe thì chúng ta nhấn mở khóa ra, mở khóa lên xe. Đây là nút đèn nổ start top này. Muốn khởi động thì mình nhấn một nấc là lên ACC này. 2 nấc lên on. Muốn nổ máy thì đạp thắng, nhấn nút nổ máy. Ngoài ra thì trên xe sẽ có một nút nhấn để mình điều khiển gương. Nhấn nút này, gương gập vào này, nhấn thêm lần nữa gương mở ra. Đó. Muốn tắt máy thì đạp thắng, nhấn lại nút.